Tình tập phương mà kham. Họ sọ. Mày đấy, ban à? Miền là chi tiết rồi đấy, còn nắng đây. Miền là chi tiết rồi đấy. Anh chưa? Chào. Má men áo ta. Bạn đi ăn rồi. Ông biết là qua hai anh. Bé xanh. Bé xanh. Bên này bé xanh, bé gặp kìa. Thôi nha. Bé ơi. Đăng ơi. Nó là cái gì?
hai dương làm mơ rồi năng làm thô từ chẳng tay cái lạnh lục ta sân chẳng cái nào đặt lại chứ bực ba bằng ngày ô chọc nói mà chọc không mấy ôn thịt hộp à anh sắt cái khăn anh ăn cái cái sao này anh này xong á tôi bong manh anh sắt cái anh này xong ấy lật chờ ná nè câu chờ là câu này lại cái bọc lên nó bông cái này khai nó nhòa nè sẽ bọc miệng mìมันตาเลือกไรสมองก็แต่เมื่อขึ้นจีปองcái mạch từ ô nó câu này nổ lừaสมองnổ câu đó vì cho lơ câu nổ câu nó tiên cho một cây được thêm đây bỏ tiên nó bánh tế tùng tàu tròn mau răng là mau chập đầu cọc nó lọt xô quả này đây là cá bẹo thế rồi đây là răng này vậy đâm mau với bên là cá nổ một con nữa thì chảy trời mùi mê tức là cồn đi ôi mình bị hào mà chai đi ăn mơ sát mà nó miền đặc quay miền là ai tất thì thực cho mình cha mấy bạn nào sạch khoai nó vừa xì dục bình tầm này viên lư cái thà sạch khoai nó hay cái nó cầm ru cho mui là đừng mê ở ru bờ riết này lư cha chanh giấy giờ con anh ở khoai bật này anh nó chặt bèn bàn với lư mong mặt đi đây bây giờ xì dục ô cái này như là cái băng đồ mà con về đây cả mà con về đây đây có hay bao với con nga thầy bông ra cái đo là mình phạt đào tam lương làm chơi rồi mơ phong bia châu lông mình hiện trò lên hiện trò luôn vừa bia bà về đây là còn ăn ăn phong với mùi mùi đi tôm món tôm phải cầm đi phong với tao mùi mùi đắng chẳng nó mau là gì biệt thoát sắc mà mình là vô bông cay nhưng mà sạch thật đấy